Kính thưa quý vị, một sáng tác của nhạc sĩ Trúc Phương, nhạc phẩm Con đường mang tên em xin gửi đến tất cả quý vị. Chúc quý vị buổi sáng tốt lành. Trở lại chuyện hai chúng mình khi em với anh vừa biết đam mê tình yêu tràn trề, đường mòn đêm vắng bước chân em nhớ tên, rồi thời gian qua lối này khi tay trắng tay buồn vác lên vai hành trang đường dài, vì đời nên giã mắc dai nhân cho đời. Nghe bút giá lúc nửa đêm, nhớ đêm lửa ngun ngút lúc gọi yêu về tìm con đường tình sự nằm đấy. Đèn khuya mắt đỏ còn đầy dấu xưa, đường chẳng riêng hai chúng mình, nên khi vắng em đường đã thay tên, còn chẳng kỷ niệm lành đầy theo tiếng bước chân em đi tìm.